Nhưng Ủa chị làm gì vậy? Chị làm cái gì vậy? mặn lên Ôi, ơi, người ta mặn là lên. mặn ở trong tâm Mặn hồn, lên, người ta mặn từ mặn trong lên. thớt thì người ta mặn ra, chứ đâu ai mặn với chị, người ta cười cho bây giờ ấy kìa. Vớ vẩn, chị là đẹp mặn nhá, cực kỳ mặn luôn đấy. Lúc nào cũng có hũ muối như thế này làm sao mà không mặn được. Thực sự thì là vì một tương lai chị em chúng ta không phải lúc nào cũng phải mang hũ muối như thế này, nên là Happy Skin, Emi và Ăn Võ sẽ là một series là đẹp mặn. Tức là không chỉ là đẹp từ bên ngoài mà chúng ta sẽ đẹp từ bên trong, đẹp từ vẻ đẹp tâm hồn, rồi từ kinh nghiệm và kiến thức sống. Và để bắt đầu với chủ đề của ngày hôm nay thì các bạn hãy nhớ follow kênh YouTube của Happy Skin nha. Thì chúng ta chào đón thành viên thứ 500.000 trong thời gian sớm nhất thôi. Là thực ra nói nghe ghê gớm thế thôi, nhưng mà chủ đề này là để chị em chúng mình tám nhiều hơn, đúng không? Đúng rồi. Mà không biết làm sao mà cái chủ đề điểm bước đầu tiên nó lại hay thế cơ chứ lại. Chúng ta hãy cùng chia sẻ về cái lần đầu tiên quan hệ của chúng ta nha. Này An chỉ được đợi đến lúc này được giờ cho cởi tấm lòng thôi, đúng không? Em nào có biết gì đâu, em còn đang sợ ế đây này. Em nào có biết gì đâu, em còn đang sợ ế đây này. Được chứ. Khai thật đi, hồi đầu tiên là năm đấy là bao nhiêu tuổi? Lần đầu tiên của em hả? Nói ra thì cũng ngại quá à. Chưa, lần đầu tiên em 17 tuổi rưỡi đó. Sao lại còn tuổi rưỡi rồi đấy? Đúng rồi, tại vì mình chưa có bước ra tuổi 18 nên nó vẫn còn lấp lửng giữa hai cái độ tuổi. Tức là hồi đấy là lớp 12 đúng không? Đúng rồi, hết học kỳ 1 tới kỳ 2. Ghê ta. Còn chị sao? Còn chị Quả chia sao? tay à? Quả chia tay đúng không? Quả chia tay cấp 3 rồi. Chị á, chị nói chung là mình nghiêm túc lắm. Mình không quan hệ sớm. Hồi đấy 22 tuổi rưỡi. Ôi vậy là chị á, ở cái thời điểm hiện tại nha, mà 22 tuổi rưỡi đó là người ta sẽ bảo chứ trời ơi 22 năm rưỡi phung phí cả cuộc đời. Đúng. Không phải, nhưng mà thực sự là đúng là bây giờ các bạn quan hệ sớm nha. Đúng. Chị phải công nhận là bây giờ có rất là nhiều bạn quan hệ sớm luôn ấy. Từ cái thời của em thôi nha là anh đã thấy là người ta đã quan hệ cũng bình thường nha. Nhưng bây giờ mà khi mà nhìn lại á, mà nhìn lại thế hệ trẻ của các bạn bây giờ nè, thấy là công nhận là mới có 15, 16 tuổi mà các bạn đã có được những cái lần đầu tiên trong cuộc đời. Tự nhiên chị rất là tò mò ấy, chị không biết là bạn bè của mình hồi ngày xưa ấy, thì là cùng trang lứa với cả chúng ta ấy, thì tụi nó quan hệ năm bao nhiêu tuổi. Không biết là có sớm hơn mình hay không, có sớm hơn các bạn bây giờ, hay là cũng kiểu như thế hệ của chị là cũng phải tầm 20 mấy ấy, thì mới bắt đầu quan hệ. Thì chị chắc là chị phải gọi điện hỏi tụi nó một cái để xem là tụi nó. Đúng, hai đứa mình thử mỗi đứa gì. Thử nhá. Alo. Em hỏi cái, Dạ. lần đầu tiên quan hệ của em là hồi năm bao nhiêu tuổi hả? 23. 23 hả? Em cỡ đó 21 không? Hay gì đó. 22. 22 là năm thứ 3 đại học á hả? Không. Đúng rồi, cỡ đó em nhớ 21 hay 22 gì đấy. 21 22. Tầm đấy. Mà sao, cảm giác lần đầu như thế nào? Ờ. Thấy có như kỳ vọng không? Vui à? Vui. Lạ, Sợ. khích. Hồi lần đầu tiên đấy thì như thế nào? Chả thấy gì, chỉ thấy đầu rồi. Thấy đau. Mà bây giờ có thấy có tí hối hận, tiếc nuối, ân hận gì về lần đầu tiên Dạ không? không. Tức là nói chung là hồi đấy là cũng chuẩn bị tâm lý tốt đúng không? Em nghĩ là đúng người, đúng thời điểm, đúng thiên thời địa lợi nhân hòa. Không có hối hận, quá đúng luôn. Sướng tới tận bây giờ hả? Không, bình thường. Nói chung thật ra với em cái việc đấy em cũng không có, nói chung em cũng không có quan trọng lắm cái việc lần đầu tiên như thế nào đó. Đấy, em thấy chưa? Có ai sớm như em đâu. Có em này. Thôi, em là quá sớm rồi, 17 tuổi rưỡi. Không biết đâu có nhiều bạn comment ở phía dưới là còn nhỏ hơn các em nữa là sao? Có khi các bạn không dám comment. Không, nhưng mà chị nói thật này, em sớm như thế thôi, nói chung là cũng sớm lên mà. Có bao giờ em cảm thấy là hối tiếc hay là cảm thấy là tiếc nuối vì lần đầu tiên của mình là chưa đúng ý hoặc là đúng người không?
đối với em cái lần đầu tiên của em thì mình hối tiếc á, là bởi vì lúc đó là mình chưa có tìm hiểu bất kỳ một cái thông tin, một kiến thức nào về cái chuyện đó cả. Xem phim mình chưa bao giờ xem thực hành, chưa giờ thực hành. Khi mà mình vô lâm trận rồi đúng không, thì mình bị lóng ngóng lắm, mình tất cả mọi thứ nó đều hoàn toàn mới với mình và mình sẽ không biết làm gì cả. Người ta nói sao thì mình làm vậy thôi à. Nhưng mà cái vấn đề quan trọng là em thấy là ở đây là em thấy là cũng đúng người, bởi vì sau khi mà tụi em làm xong rồi á thì hai người vẫn cho nhau được cái cảm xúc rất là trân trọng nhau. Nhưng mà đấy là lúc đấy là làm xong rồi thì mới biết đúng không? Làm nào để mà biết được là mình... Bởi vì đối với chị lần đầu tiên, tuy là có thể là quan trọng hay không còn tùy, mỗi người sẽ quan niệm khác nhau, nhưng mà cũng khá là đặc biệt đúng không? Làm nào để mình biết là mình chọn đúng người? Với em á thì em thấy là phải quan hệ xong rồi thì em mới biết là cái người mình lựa chọn là đúng hay không. Có nghĩa là sau khi mà mình quan hệ xong rồi đúng không, nếu mà người ta vẫn trân trọng mình và người ta muốn một cái mối quan hệ đó là một mối quan hệ lâu dài á, thì họ sẽ có những cái hành động mà lúc nào cũng yêu thương, trân trọng mình, ôm ấp mình, chứ không thể nào mà vừa mới xong một cái là họ sẽ đứng dậy và họ đi làm một cái việc khác liền đâu. Vậy tức là nói chung là phải thử mới biết này. Còn phải thử mới biết, chứ còn chị thì sao? Chứ còn chị thì sao? Chị từ từ chị có hối hận gì hay không? Cái lần đầu tiên của chị như thế nào? Chả gì hối hận cả, chị thấy bình thường không, bởi vì là chị thực sự là lần đầu tiên quan hệ của chị thì cũng là với chồng chị ấy, nên là bây giờ mới dám mạnh miệng nói là chả có gì hối hận. Nhưng mà thực sự là thậm chí hồi đấy chị còn nói với cả chồng chị là thậm chí anh ạ, nếu mà chúng ta không đến được với nhau ấy thì mà xã hội này mà không chấp nhận cái chuyện là một người mà đã quan hệ với người khác ấy, là cái người tiếp theo của em mà không tìm được một người nào chấp nhận chuyện đấy, em đi ra nước ngoài. Đó, chị nói thật mà, chứ ở đấy mà chị em sẽ đi du học, em ra nước ngoài, em không bao giờ nghĩ rằng là cái chuyện đấy nó quá quan trọng để mà khiến cho em là phải bám lấy anh. Chị nói hẳn thế. Nên là chị thì chị chả hối hận, nhưng mà chị cũng nghĩ là cái đấy nó không phải quá quan trọng. Chứ còn chị quan niệm như thế nào là về cái chuyện đúng người, làm sao mà chị biết đó là người đúng người với chị mà chị dám liều vậy? Chân thành với mình chứ. Chị muốn là đối với chị không phải là theo chủ trương one night stand nhá. Em là phải thử mới biết đúng không? Em phải thử mới bây biết. giờ chị hỏi lại em này, người nào thì em sẽ thử này? Người em thử hả? Nếu mà người thử đúng không, là người ta cũng phải, thứ nhất là cũng phải đẹp. Nó phải cho mình một yêu cái bằng mắt hứng. đúng Không cũng không hẳn là yêu bằng mắt, nhưng mà người ta phải cho mình được một cái hứng. Kiểu khi mà nhìn vô đúng không, mình có cảm xúc, mình có cái hứng được mình mới làm được. Chứ còn mà bảo hả giờ thì không có hứng thì nhìn vô nhìn nhau thì chắc nhìn nhau. chị thấy là hứng thì cũng quan trọng ấy, nhưng mà chị thì chủ trương của chị là không bao giờ one night stand, tức là chị thử thì cũng được thôi, đúng, tất nhiên là thử, nhưng mà chị không phải là one night stand xong rồi sau đấy lại kiểu đi tìm niềm vui mới ấy. Nên là đối với là chị thì chị rất quan trọng là người đấy phải là một người chân thành, một người đến với mình không phải chỉ là vì vấn đề là gắn bó về mặt thể xác, mà là gắn bó với nhiều thứ khác nữa. Mà chị có những cái mẹo để mà phát hiện ra là ok, người đấy có phải là cái người mà muốn gắn bó với mình với nhiều thứ, nhiều hơn là thể xác hay không. Mẹo đầu tiên ấy là khi mà tiếp xúc với cả người đấy, nếu mà người đấy lúc nào cũng hạ thấp ánh nhìn, tức là đang nhìn từ mắt thì cứ nhìn thấp xuống môi. Chị không thích những người mà cứ nhìn chằm chằm vào môi chị ấy, xong rồi bắt đầu thấp xuống nữa, nhìn thấp hơn cả môi nữa, rồi cứ hạ thấp dần để nhìn như thế, xong rồi kiểu đang ăn ấy này, hoặc là rất là chằm chằm mà nhìn vào mình khi mà mình ăn ấy, thế xong rồi kiểu mình ăn mà họ cũng giống như là chảy nước miếng theo ấy. Thì đảm bảo là đối với chị thì những người đấy là có một cái thèm muốn về mặt thể xác và quan hệ về mặt sex rất là rõ rệt. Nhưng mà nếu mà đấy không phải là một cái người mà chị thấy là có cái sự chân thành với cả là một người mà chị có thể xây dựng một cái mối quan hệ lâu dài thì chị cũng sẽ không có cảm hứng nếu mà quan hệ. Tại vì chị có môi đánh son đúng không, rồi còn có những cái bộ phận khác nó phỏng phao bất thường thì người ta còn nhìn vô được, chứ còn tụi em là sao ta nhìn mà biết được. Nhìn thấp xuống nữa. Có cái trường hợp này hai nữa này mà chị cũng nghĩ là rất là nên đề phòng. Thường chị em phụ nữ thì rất là thích được chiều đúng không, nhưng mà chị thấy là trong những cái trường hợp mà mình được chiều chuộng một cách vô điều kiện mà kiểu không có ý kiến luôn ấy, thì người đấy có thể là cũng đang muốn mua chuộc mình thôi. Ví dụ em muốn đi đây, em muốn đi kia, em muốn làm cái này, rồi em muốn mua cái này là chiều hết rồi không có ý kiến, rồi em muốn ăn gì là cũng làm theo luôn. Thì một là người đấy là người không có chính kiến, chị rất ghét những người không có chính kiến. Và cái thứ hai nữa là những người đấy chỉ là đang muốn mua chuộc mình thôi, thì chị cũng không thích những người như thế. Đó, ăn miếng trả miếng đó. Ăn được miếng của người ta thì cũng phải trả miếng gì đấy. Đúng rồi. Mà nhắc tới đây em mới nhớ là em cũng có một cái chiêu nữa, có nghĩa là khi mà mình nhắn tin với một người đó, nếu mà khi mà người ta reply lại cái tin nhắn của mình á, mà người ta cứ nói bóng nói gió mà có liên quan tới chuyện đúng rồi, về cái chuyện sex đó, là mình biết chắc chắn là người này không phải là một người mà đến với mình vì một cái mối quan hệ lâu dài.
Tức là họ cũng đang có một cái thèm muốn về mặt cảm xúc, về mặt thể xác đúng không? Dạ đúng rồi. Nên là đối với cả chị thì trong những trường hợp đấy chị rất là dè chừng. Thậm chí có thể có những người đấy họ cũng có ý tốt nhá, tức là họ cũng muốn nhiều hơn về mặt thể xác, nhưng mà chị vẫn rất là dè chừng trong những trường hợp đấy, và thường thì chị sẽ không bật đèn xanh. Dạ. Em có biết không, theo một nghiên cứu ở trên mạng ấy, một cuộc khảo sát ở trên mạng thì 10% trong số các bạn được hỏi nói rằng là đã quan hệ lần đầu khi mà vừa hết lớp 9. Còn con số này là 39% cho những bạn mà gọi là hết trung học cơ sở, trung học phổ thông, tức là hết cấp 3. Mà trong 39% này thì có 10% nói rằng là đã quan hệ từ 3 người trở lên. Một con số khá ấn tượng nhỉ, lớn nhỉ. Ngạc nhiên không? Không. Thì em nhằm trong số đấy Đúng. đúng không? Chị thấy ngạc nhiên bởi vì là ở thế hệ của chị ấy, thuộc ngày xưa ấy, thì hầu như là cái như chị này là mức gọi là phổ biến ở trên thị trường. Tại vì ngày xưa là chưa có bước ra khỏi vòng tay của cha mẹ thôi, cho nên là sau này mà tốt nghiệp trung học phổ thông cái ra gặp người này người kia bắt đầu mới phát triển mối quan hệ lên. Rồi thì 18 tuổi là chị cũng đã ra khỏi vòng tay của cha mẹ rồi. Nhưng mà tụi chị vẫn 21, 22, 23, thậm chí có người 24 tuổi mới bắt đầu quan hệ lần đầu. Nhưng mà chị hỏi em nhá, quan hệ trước 18 tuổi có bao giờ mà mình được công khai không? Hay là hầu như là đúng đấy chưa? Bởi vì là mình phải thấy là nó không đúng ấy. Mình phải thấy là nó không đúng thì mình mới không công khai đúng không? Mình kiểu như là phải trốn tránh rồi tìm nói dối bố mẹ. Tất cả những cái đấy thì bởi vì là bản thân trong thâm tâm mình nghĩ là cái đấy nó có vẻ nó cũng chưa đúng lắm đúng không? Với cả mình cũng chưa đến tuổi mà mình có thể hoàn toàn tự chịu trách nhiệm trước những hành động của mình. Và thực sự là ngoài xã hội ấy, thì thấy có rất nhiều những vấn đề xảy ra khi mà có những bạn quan hệ sớm mà chưa được trang bị đầy đủ kiến thức. Ví dụ như là gì? Không dùng bao cao su ra một cuối cùng là gì tự nhiên chót có bầu rồi lại phải đi nạo thai chui, thế xong rồi nhỡ rủi ro có những vấn đề gì thì ảnh hưởng đến chuyện sinh sản sau này nữa. Rồi có nhiều bạn là chót nhầm người đi xong rồi bị sang chấn tình cảm rồi bị sốc, thế xong rồi sau đấy là thậm chí là còn tự tử nọ kia, rồi ảnh hưởng đến cả bố mẹ. Nên chị thấy thường hầu chị như là đều thuộc vào những cái nhóm rất là nhỏ, các bạn kiểu 15, 16 tuổi ấy, chứ không phải là những cái bạn mà kiểu như là đã 20 mấy tuổi như chị. Tóm lại thì những cái vấn đề mà của chị Emmy vừa mới nói là chẳng qua là báo chí họ đưa thông tin quá nhiều. Nhưng mà phải có thì mà chị mới đưa đúng không? Đúng, thì họ đưa thông tin quá nhiều thì thành ra là hầu như là tất cả mọi người đều có những cái suy nghĩ không có tốt về những cái chuyện quan hệ trước độ tuổi 18, đúng không? Nhưng mà chứ em là em thấy là em có một vài người bạn á, họ cũng quan hệ trước cái độ tuổi 18 đó, tầm 15, 16 tuổi thôi. Nhưng mà tới thời điểm hiện tại họ vẫn một gia đình êm ấm, một gia đình vẫn rất là hạnh phúc như bình thường. Ở các nước phương Tây thì cái việc mà quan hệ sớm được xem là bình thường. Thậm chí là đến khi mà mình vào đại học đúng không? Mà mình chưa quan hệ thì bạn bè có thể nhìn vào mình và nói là cái đứa này là bị vấn đề về thần kinh hoặc là không có đủ sức hấp dẫn với một ai đó. Chính vì cái xã hội nó đã quan điểm như thế rồi, cho nên là các bậc phụ huynh cũng không thể nào mà cấm cản được con em của mình. Chính vì vậy mà họ phải giáo dục cho con mình có những kiến thức để tự bảo vệ bản thân của mình. Nhưng mà chị thì chị vẫn không đồng ý với cái chuyện là quan hệ sớm. Nói chung là phải khi nào mà cảm thấy là sẵn sàng về mặt tâm thế, về mặt kiến thức thì chúng ta mới nên là lâm trận. Bởi vì là nếu không thì sẽ có những cái hậu quả đáng tiếc. Tóm lại thì mỗi người chúng ta gặp trong cuộc đời, dù đúng người hay sai người thì vẫn cho chúng ta những bài học, những trải nghiệm trong cuộc đời. Nhưng mà cái điều quan trọng là chúng ta phải dám làm và dám chịu với những hành động của mình. Xong chưa? Nói ra xong rồi đúng không? Xong rồi đúng không? Để chị nói. Thực sự thì đối với cả cái chủ đề này, cho dù Emmy cũng là mẹ của con gái và chắc chắn là khi mà Emmy nuôi dạy con của mình ấy, cũng sẽ gặp những trường hợp như thế. Emmy vẫn luôn giữ một quan niệm rằng là Emmy không muốn là con của mình quan hệ quá sớm là một này. Với cái thứ hai nữa là cũng không muốn là con của mình quá buông tuồng trong cái chuyện là cứ hứng lên rồi thích ai là quan hệ với người đấy. Nhưng mà thực sự đối với cả Emmy thì nếu đã trang bị cho mình đầy đủ kiến thức và trang bị đầy đủ cho mình tâm thế thì chuyện là năm bao nhiêu tuổi thì cũng không quá quan trọng. Vì thực sự là nếu mà chúng ta còn câu nệ quá nhiều với chuyện là năm bao nhiêu tuổi, tức là chúng ta còn câu nệ với chuyện là chúng ta đã bị mất trinh hay chưa mất trinh, đúng không? Và cái chuyện đấy thì càng ngày về sau nó cũng không còn là một cái vấn đề lớn lao nữa. Sau này rất là thoáng cái chuyện đó. Miễn là sau mỗi lần mà chúng ta gặp ai đó, tiếp xúc với ai đó, quan hệ với ai đó, chúng ta không thấy là mình bị tổn thương về mặt cảm xúc và về mặt thể xác nữa, thì cái đấy là quyết định của mỗi bạn thôi. Và Emmy muốn là tất cả các bạn nữ
Đặc biệt là các bạn nữ thì chúng ta sẽ có cái sự chủ động trong chuyện là suy nghĩ này. Chúng ta giải phóng chúng ta khỏi cái chuyện là bằng trinh đi. Và cái thứ hai nữa là luôn luôn có một cái tâm thế chủ động trong chuyện là ok, rồi mọi thứ thì cũng có thể giải quyết được, cho dù là chẳng may mà nếu không có đúng người ấy, thì chúng ta cũng rồi mọi thứ cũng sẽ work out thôi, cũng sẽ có hướng giải quyết, nên là cũng đừng quá lo lắng và cũng đừng quá là bi kịch hóa vấn đề của mình. Đúng, và đặc biệt là không nên tìm đến những cái vấn đề tiêu cực, nó như là từ từ những chẳng giải hạn. pháp, Đúng giải rồi, pháp nó tiêu sẽ cực. gây một cái hậu quả cho gia đình của mình nữa chứ không phải là cho bản thân của mình không đâu. Nên là thôi thì bây giờ là cứ enjoy đi. Nếu mà các bạn thực sự là các bạn thấy là đấy là một cái người mà các bạn có cảm xúc và các bạn muốn thử tiếp xúc thì cứ enjoy. Sống hết mình thôi.